Một, tròi tròi mình không mới thiệt bần. Một nhành sen trắng nấu nương chân, ở nhà mượn đám mây xanh kịp, đỡ gót nhờ con hạt trắng ngần. Bố hóa người đời gây mối đạo, gia ân đồ đệ dựng nền nhân. Chừng nào đất dậy trời thay xác, chư Phật thánh tiên xuống ở trần. Hai, Tân Tả Bạch Ngọc Kinh. Một tòa thiên cát ngọc lầu lầu, liền bắc cầu qua nhấp nhóa sao. Vạn trượng then gài ngăn bắc đẩu, muôn trùng nhịp cảm hiệp nam tàu. Chư thần chóa mắt màu thường đổi, liệt thánh kinh tâm phép vẫn cao. Dời đổi chớp văn đoanh đỡ nổi, vững bền vạn kiếp chẳng hề sao. Ba, Huỳnh Lương một giấc cuộc đời in, có trí có mưu phải xét mình. Phú quý lớn là dành với giật, lợi danh cao bởi mượn và xin. Trăm năm lẫn quẩn đường nhân nghĩa, một kiếp đeo đai mối nợ tình. Biết số biết căn tua biết phận, đường xưa để bước lại thiên đình. Bốn, đời hiếp lẫn nhau nở chẳng thương, thương đời nên mới đến đêm đường. Đường dài vó ngựa tua bền sức, sức yếu lòng người khéo để gương. Gương đạo noi theo đời thuấn đế, để dân vẹn giữ lối văn vương. Vương hầu lê thứ ai là chí, chí quyết làm cho thế khác thường. Năm, thanh thanh nhật nguyệt cửu trùng thiên, hiện xuất cao nhân tại nhãn tiền. Bất quản hổ tranh thâu bắc cực, chỉ nguy long đấu đoạt nam uyên. Sanh tồn cụ pháp vô công trác, tử hậu cùng đồ uổng lộ duyên. Hữu đạo hữu công du tự khả, vô công vô đạo tổng đồ nhiên. Sáu, hảo Nam Bang, hảo Nam Bang, tiểu quốc tảo khai hội niết bàn. Hạnh ngộ cao đài truyền đại đạo, hảo phùng ngọc đế ngự trần gian. Thi ân tế chúng thiên tai vận, nhược thiệt nhược hư vạn đại an. Chí bửu nhân sanh vô giá định, năng tri giác thế sắc cao bang. Bảy, hữu văn hữu võ hữu phong ba, nhật nguyệt âm dương tứ quý hòa. Thiên địa càn khôn kim vạn loại, nhân quần thảo mộc cập chư hoa. Ly kỳ cảnh vật cao nhân thưởng, đáo để sang hà thượng cách ca. Ngã vấn chư nhu hà thủ tạo, kỉnh ngô vi chủ đạo như hà. Tám, ngọc ẩn thạch kỳ ngọc tự cao,
Hoàng thiên bất phụ chí anh hào, giáng ban phúc hạnh nhân đồng lạc, thế tạo lương phương thế cộng giao. Giáo hóa nhân sanh cầu triết lý, đạo truyền thiên hạ ái đồng bào. Nam nhân tỉnh cảm sanh cao khí, phương tiện tu tâm kế diệt lao. Chín. Tường quan nhất ký chiếu minh đông, tam giáo quy nguyên giữ cộng đồng, Phật pháp khuyến nhân quy mỹ tục, Nho tông phục thế hưởng thuần phong, Diệu huyền chân đạo tu tông hướng, mê hoặc tà mưu khả tự phòng, thế thượng dục tri thiên sứ giáo, tam kỳ phổ độ lập kỳ công. Một, đã từng muôn kiếp có tên ta, ta bởi đạo trời mở cửa ra, ra để rước người lành đến ở, ở chung một cõi lại chung nhà. Hai, cương tỏa đương thời đã giải vây, đừng mơ căn nghiệt một đời này, thử duyên độ thấu nguồn chân đạo, tu niệm khuyên bền chí chớ lay. Ba, một ngày thoảng mỏn một ngày qua, tiên Phật nơi mình phải ở xa, luyện đặng tinh thông muôn tuổi thọ, cửa tiên xuất nhập cũng như nhà. Bốn, một trời một đất một nhà riêng, dạy dỗ nhân sanh đặng dạ hiền, cầm mối thiên cơ lo cứu chúng, đạo người vẹn vẻ mới thành tiên. Năm, mơ màng chưa khỏi lụy phồn hoa, chưa biết nên thân tính sắm nhà, cải hạnh đố ngươi về tập thử, tháng sau sẽ đến trước trình ta. Sáu, trình ta, ta phải đỡ nâng chân, khuyên một điều con khá giảm hờn, hễ ghét người thì trời ghét lại, ghét người trời ghét lẽ nào hơn. Bảy, nào hơn vui thú đức tài lo, sẵn gối sẵn chăn cứ xuống đò, ngoài nữa còn cha còn chú bác, làm gương cho đáng mới nên trò. Tám, nên trò đạo đức dễ gì đâu, vui chẳng vui, sầu chẳng dám sầu, cái khổ của đời mình ước vọng, cái chê của chúng lại nài cầu. Chín, ký thành một cuốn gọi thiên thơ,
khai đạo muôn sắc trước định giờ. Mây bước phải dình cho mạnh trí, nắm đuôi phướng phụng đến dương bờ. Mười, thơm tho chi cũng vốn mùi đời, chưa kẻ dùng nên của để chơi. Mua bán chọn lừa như buổi chợ, về nhà chưa tối đã qua đời. Mười một, đinh ninh thầy dặn trẻ đôi lời, mình biết đạo mình giữ đó thôi. Mặc kẻ thường tình ngu biếm nhẽ, phải coi nên chỗ để nên lời. Mười hai, ngừa thuyền thầy đợi kẻ sang chương, cổ hạnh khuyên con chớ dạ hờn. Sấm nghiệp trần gian còn phải khó, lựa là nghi trưởng tại Bồng Sơn. Mười ba, hay cho kẻ sĩ biết tu hành, hành ấy thì thân chẳng mến danh. Danh vốn là bùa mê muội thế, thế không đạo đức, thế không thành. Mười bốn, mưa nắng thương thân chịu lắm lần, đành đem đức gửi tại Chiêu Tân. Thanh cao là biết ngon dưa muối, hơn ngự lầu yên ngó đảnh tầng. Mười lăm, bát nhã xin con trở mái chèo, thình lòng thương lấy chúng sanh eo. Trăm năm chưa hẳn nên hiền đức, tấn nẻo chông gai khá lựa dèo. Mười sáu, lựa dèo, lựa thế độ nhân sanh, khó dễ thầy cho hiểu ngọn ngành. Ám muội thì nhiều mưu trí ít, đường tiên chẳng bước đọa thì đành. Mười bảy, vong xu trọn cả một càn khôn, hết kiếp thịt xương tới kiếp hồn. Ngảnh lại hỏi người là chắc đó, trăm năm là tuổi chết rồi chôn. Mười tám, ra vòng thế tục ít người toan, vì chẳng ưa mua một chữ nhàn. Rồng rắn cùng đời rồng hóa rắn, vinh huê ngó lại giấc mơ màng. Mười chín, sánh vai xào phủ ẩn danh xưa, vì nẻo lời danh cũng đã thừa. Mau bước lui lần qua cõi tục, cười than vui khóc thấy hay chưa. Hai mươi, nghe nghe thì lắm tiếng hiền lương,
đạo đức con tua giữ một đường, biến đổi non dời đời phải tuyệt, đức cao bền vững khó cân lường. Hai mươi mốt, bầy đờn ai khéo sắm đờn đây, để quỷ để ma ở cả bầy, làm bẩn cứ theo toan cám dỗ, làm cho nên nỗi đạo xa thầy. Hai mươi hai, sắc trời đã đến tận nơi tây, cực nhọc khuyên con chớ dạ nài, lập đạo giàu nên ngàn thuở để, nên danh hậu thế tiếng bền dai. Hai mươi ba, từng lo tu luyện bấy lâu nay, chuộng đạo từ đây đã gặp thầy, một chức giáo dân tua lãnh lịnh, làm cho đời tệ hóa ra hay. Hai mươi bốn, đức cao thì mới đáng nên người, đức thắng tài kia đã mấy mươi, có đức có tài diền đạo trọng, không tài không đức hóa không thời. Hai mươi lăm, nhân là đầu hết các thành tàn, cũng bởi vì nhân dân hóa quan, dân trí có nhân nhà nước trị, nước nhà nhân thiệt một cơ quan. Hai mươi sáu, trời hằng thương mến lũ nhân sanh, giận nổi cưu cưu ở bạc tình, ép trí sợ trôi, trôi khó níu, thương thì để dạ dụng oai linh. Hai mươi bảy, bay đến hồ dương phụng gáy chiều, thần tiên giáng thế biết bao nhiêu, trở chân ít kẻ lo đi ngược, bước đọa xem qua dấu dập dìu. Hai mươi tám, dập dìu lắm kẻ ngó thiên đường, buổi thế không lo níu nhánh dương, dương thạnh thì hai đời mạc kiếp, nêu thân ở giữa cuộc tang thương. Hai mươi chín, tang thương đã biến cuộc hầu gần, bắc hải rồi sau lại hóa sân, thành thế con người toan cải ác, tùng theo nhân cách đặng phong thần. Ba mươi, phong thần đừng tưởng chuyện mờ hồ, giữa biển ai từng gặp lão tu, mượn thế đặng toan phương giác thế, cũng như nương viết của chàng hồ. Ba mươi mốt, chia đôi lỡ ở lỡ khi về,
cách trở một mình biết mấy quê, thạnh bỏ suy đương lao khổ phận, cũng như bạch khỉ đến hôn mê. Hôn mê chẳng quản một thân hiền, tâm niệm tự nhiên đặng thấy tiên. Thử để hỏi tâm, tâm sẽ dạy rằng trong thế giới lão cao quyền. Cao quyền khó kiếm đặng cao ngôi, đạo đức gầy nên đã phải hồi. Mượn của trần gian lưu chất lại, thiên niên còn mặt đứng gầy trời. Ngu vì đạo đức, ấy ngu hiền, thành dạ thì toan đến cảnh tiên. Nước mắt chưa lau cơn kiếp trái, có công phổ độ giải tiền kiên. Tiền khiên đã bản nghiệp căn xưa, phải biết ăn năn chiếm thượng thừa. Một kiếp muối dưa xong kiếp nợ, cuộc đời oan nghiệt thấy rồi chưa? Chưa rồi nửa kiếp lắm lo lường, thấy kẻ lòng thành lão cũng thương. Nếu muốn an vui theo lẽ đạo, từ từ đừng vọng vị cao lương. 37. Cao lương mỹ vị hại thân phàm, hỏi thử thế đời mấy món tham. Cao chức vợ nhiều ăn lớn đũa, thầm lo lữ tứ với ưu tâm. Tâm ưu bàn cử trắng đầu non, mua lấy chức quan đức phải mòn. Chi bẳng một bầu đầy nhật nguyệt, thông minh miệng thế mặt dò đon. Dò đon cho rõ nẻo thiên thai, các tiếng tài khen chẳng phải tài. Mình thánh, mình hiền, mình biết lấy, tặng phong quá tiếng chớ nhờ ai. Người đâu biết đặng tất lòng mình, họa hỏi đến trời mới biết linh. Thiệt thiệt hư hư vì mắc thịt, thôi thì đợi chết biết tiền trình. 41. Tiền trình thầy dạy trước con tường, đợi hạ sang năm mới tuyển lương. Năm bảy năm sau nên nghiệp lớn, đến chừng ấy cá đạo lo lường. 42. Lo lường cho rõ thấu thiên cơ, biết đặng thì tua tính kịp giờ. Quyến thiện đã nhiều công cực nhọc,
toàn lo cho vẹn đạo đồ thơ. Bốn mươi ba. Đồ thơ oằn oại gánh nghiêng vai, mặt khách làng văn nhọc chớ nài. Nghiệp nước nổi nhà còn bận biểu, thanh nhàn chưa phải buổi xem mai. Bốn mươi bốn. Xem mai trông gặp trổ hai lần, như đức khổng xưa muốn thấy lân. Hờn gió giận mưa hoài trí tính, thâu niên chẳng đoái chút tinh thần. Bốn mươi lăm. Tinh thần đầy xác mới tinh anh, đừng vướng nẻo công với mối danh. Thường hứng gió đông tua biết gió, đừng trương cánh nhạn bị tan tành. Bốn mươi sáu. Tan tành khó nổi kết làm nguyên, như chỗ non cao muốn quá thuyền. Mình biết phận mình an thú vị, chẳng phen bằng Phật cũng là tiên. Bốn mươi bảy. Nho nhã con tua tập tánh tình, dưới đời đừng tưởng một mình lanh. Một câu thất đức thiên niên đọa, nhiều nỗi trầm luân bởi ngọn ngành. Bốn mươi tám. Chi lan mọc lẫn cỏ hoa thường, chẳng để mũi gần chẳng biết hương. Hiền ngõ rủi sanh đời bạo ngược, dầu trong thánh đức cũng ra thường. Bốn mươi chín. Cao đài tá thế đến phàm gian, bạch ngọc huỳnh kim cũng chẳng màng. Chiêu lụy đòi phen xem quá tục, nghĩ không đổ lụy phải cười khang. Năm mươi. Cười khang mà khóc bởi thương bây, chẳng mất một con nghiệt cả bầy. Biết phận già không chờ chống gậy, nương theo con dại mới ra vầy. Năm mươi mốt. Lòng lành là vốn có căn xưa, bao quan lợi danh chẳng dám chừa. Nỗi phận nỗi nhà còn biến đổi, thương mình khá nghĩ phận mình xưa. Năm mươi hai. Mình xưa chưa kẻ độ nên phàm, phải ngó tâm mình đạo mới ham. Phải phải cùng đời đừng sửa quấy, quấy nhiều tức quỷ dục mình tham. Năm mươi ba. Yến tử thời xưa lúc vận cùng, còn mang dép rách đến quan trung. Nay còn chưa đủ thông đường đạo, cứ ngóng theo chơn lão tháp tùng.
54. Trữ đức còn hơn muốn trữ vàng, giàu sang chẳng chuộc gánh gian sang, thế đời càng giữ càng kiên đức, võ lực hùng oai cũng chẳng màng. 55. Trước lâm chứa đặng bảy ông hiền, vì bỏ tục trần mến cảnh tiên, hồng cấu đã chui thân phải vấy, hơn thua cười kẻ biết nơi tiền. 56. Cao ngôi chân đạo chẳng cao quyền, mở lối dắt người đến cảnh duyên, ham hết công danh mòn mỏi đức, cũng như ham chở khẩm khuôn thuyền. 57. Khuôn thuyền Bát Nhã chẳng hề chìm, nổi quá như bông, nặng quá kim. Có đạo trong muôn ngồi cũng đủ, không duyên một đứa cũng là chìm. 58. Thiên cơ đã lộ lúc khai trời, kêu khách phàm trần đã hụt hơi. Cứ mến vinh huê cùng lợi lộc, chẳng lo kiếp thác đến gần nơi. 59. Gần nơi tiên cảnh phải xa phàm, cái kiếp trần này trẻ chớ ham. Một miếng đỉnh chung trăm giọt thảm, phải toan lui gót tránh vòng tham. 60. Nơi lòng thầy ngự động thầy hay, ngặt nổi là xưa chẳng thế bày. Đạo hạnh khuyên con gìn tánh đức, cửa cung Bạch Ngọc đã gần khai. 61. Mày râu đã đủ phận cùng người, biết đạo thì con chớ dễ ngươi. Ăn mượn ở thừa đời gắt gỗ, thì toan lo tránh chớ đua bơi. 62. Suy thời giàu quý cũng ra hèn, nghiệp cả khuyên con lửa nhấm nhen. Đòi lúc phân vân đời vẫn thế, màng chi miệng độc để chơi khen. 63. Nên hư cuộc thế gẫm thường tình, đừng mỗi muôn điều đổ chí linh. Lành giữ nơi mình chiêu phước họa, thành tâm ắt thấy hết thần minh. 64. Bề trong ngay thẳng tỏ bề ngoài, miệng chánh thì đời vốn trái tai. Lừa lọc cho cùng rồi nhất định, đừng quen tính một chẳng già hai. 65. Phòng cân biển nọ hóa cồn dâu, chưa hết quan viên há hết chầu.
cái bả vinh huê đời rối rắm. Nguồn đào thông thả đã là đâu? Sáu mươi sáu. Tham chi sự thế lắm đua tranh, cái miếng đỉnh chung xúm giật giành. Bỏ hết trong cơn mê một giấc, trăm năm ngắn ngủi nhớ làm lành. Sáu mươi bảy. Làm lành cho trọn Phật trời thương, hai chữ hơn thua chớ liệu lường. Mừng thiệt là khi đương cảnh tình, càng chê giận ghét lẽ đời thường. Sáu mươi tám. Lời vàng nhắn hỏi khách trần gian, một nẻo đường tiên đáng mấy ngàn. Bụi đất của trần là của tục, chưa ai đem đổi cảnh an nhàn. Sáu mươi chín. Tâm thành có thuở nghiệp nhà nên, đạo đức khuyên con cứ giữ bền. Hễ đặng bữa cày buông bữa dỗ, phần thân đâu đặng hưởng hai bên. Bảy mươi. Đài vân quan võ để phong thần, còn của thầy đây để nhắc cân. Muôn đức ngàn lành không sót một, bao nhiêu công quả bấy nhiêu phần. Bảy mươi mốt. Thiên thai nào phải tại trần này, chẳng phải giữa trời chẳng phải mây. Đưa phép sanh tồn khuyên trẻ ngó, theo chân dõi bước điếu sau thầy. Bảy mươi hai. Cờ ngây đã quá hội xuân rồi, rồi mới biết đời có bấy thôi. Thôi chẳng tranh chi mồi phú quý, quý là đạo đức đó ai ôi. Bảy mươi ba. Ai ôi, tự nghĩ biết lo xa, xa bốn phương trời cũng kiếm ra. Ra mỗi mành thì tu liệu lấy nền đạo chánh dẫn truyền ra. Bảy mươi bốn. Sanh đời nắng lửa với mưa dầu, tội là đâu, phước lại là đâu. Chiều chích như chim cơn khuất bóng, mới vui rồi tới chịu đeo sầu. Bảy mươi lăm. Cung trương chim đỡ thế nào đang, mất phước ôm nhu ấy mất nhàn. Quyền biến dầu dùng khi buổi ngặt, dằn lòng nhớ tránh kế mưu gian. Bảy mươi sáu. Xâm vầy các sắc các con nhà, dầu phải sang hèn cũng một cha. Nương dựa con tua vầy hiệp bạn, đường đời cũng thế chẳng bao xa.
77. Khánh chuông tiếng khởi dục nhân sanh, bỏ ác mà đi đến nẻo lành. Kiếp trước phải ngừa là kiếp phạt, hễ là có thưởng phạt theo mình. 78. Sanh sanh nào có phụ người hiền, đã thấy trọn quyền đấng chí thiên, lo lập nghĩa nhân đồng loại giúp, đừng ham quyền thế một mình riêng. 79. Chim khôn biết kiếm đậu cây lành, người thiện phải ngừa đức háo sanh. Tôn trọng người như trời với Phật, thương yêu cả hết chúng sanh thành. 80. Lợi danh đã đọa biết bao người, nhiều kẻ nay còn ý dễ ngươi. Hễ muốn lợi danh mang thất đức, thờ chung danh lợi hết gần trời. 81. Sách truyện xưa ghi đã lắm điều, như chuông tịnh thế gõ nên kêu. Đường tu ví bẳng không lo trước, đền điện lương vương phải cháy tiêu. 82. Cho hay trời Phật chí công bình, trước mắt ngờ ngờ thấy phép linh. Huyền diệu mũi kim qua chẳng lọt, đừng đừng xảo mị gọi tài tình. 83. Ngọc lành đáng giá biết bao lâm, để mẹ thì ai chẳng tiếc thầm. Đạo đức mãn đời đừng trở giữ, làm cho mất nghiệp mấy muôn năm. 84. Canh tể chưa hay bẵng hiếu thân, nhân luân trọn đạo đáng nên thần. Ví xưa biết chút đường tu niệm, thì chắc nay đà ngự cát lân. 85. Khuya sớm tương dưa hết dục lòng, lòng dầu toan kế, kế sao xong. Xong bề nhân đạo tua dình trước, trước cửa không rồi mối đạo thông. 86. Máu đội không bằng lòng mát đầu, làm sao cho đặng lòng cao cao. Che năm họ mát lòng thêm mát, muốn đặng mát thì học sách nào. 87. Thiệt vàng gặp lửa tuổi càng cao, dầu gọi mình khờ cũng chẳng nao. Theo đạo cao đài ơn cứu độ, muôn năm hưởng phước trở về sau. 88. Nhiễu điều ví đặng phủ gương trong, thì mới làm cho cái nghĩa đồng. Dồn dập mối sầu thân thảm thiết,
thầy khuyên hành đạo sẽ vui lòng. Đắc thất đều do tại mấy trời, làm sao qua đặng chốn non khơi. Tuy không cao mấy mà khôn với, biết rõ cơ quan ắt biết đời. Thiện ác đáo đầu đã biết chưa? Hiểu rồi cái ác cũng nên chừa, làm theo âm chất may bồi đắp thì sẽ trở về chỗ vị xưa. Sách dầu muôn cuốn dạy câu lành, nào kẻ học cao thế gọi lanh. Đổi thử mấy trời coi có được, thì ta đổi tội giữ ra lành. Sai lầm một thuở biết ăn năn, năn nỉ lòng kia tự xét rằng, rằng ở đời thì nhân đạo trọn, trọn rồi thiên đạo mới hoàn toàn. Gồng gánh hai vai nặng nợ trần, có thân âu hẳn khổ cho thân. Chưa no buổi sớm lo nồi tối, cái kiếp oan kia khá nhất lần. Lánh đường trần tục đến non tiên, lấy nước nhành dương tưới lửa phiền. Đã chẳng phải duyên không phải nợ, càng chia con buộc tấm tình riêng. Bên mình sầu vướng khá âu lo, bước nhọc đường gây gắn chí dò. Biển khổ chơi vơi làn sóng dập, mau chơn kẻo trễ bước con đò. Lòng trời đâu có phụ riêng ai, ai đạo đức hơn trỗi một vài. Vài quả thì công trình phải nặng, nặng mà sao đặng đứng trên vai. Trên vai gánh nặng cả càn khôn, khôn khéo rủ nhau xuống cả phồn. Phồn tục theo hoài quên trở gót, gót son biết đặng mất hay còn. Phụng gáy non nam đạo trổ mòi, trổ mòi nhân vật bốn phương trời. Trời Âu, biển Á chờ thay sắc, sắc trắng mây lành phủ khắp nơi. Tính chi những việc tới đâu đâu, đâu cũng trời cao ở khỏi đầu. Đầu nhà xem rõ cơ trời đất, trời đất không sai một mảy hào.
100. Từ thử nước Nam chẳng đạo nhà, nay ta gầy dựng lập nên ra. Ví bằng ai hỏi sao bao nã, rằng trẻ noi sao biến hóa già. Một trăm lẻ một. Tích phước cho con, tích hỡi con, con còn lăng liếu lắm nghe con. Con thương con cháu là thương đạo, đạo chẳng ở xa, ở tại con. Một trăm lẻ hai. Tánh tự thông minh hỏi của ai, ban cho nên mới rạng cân đai. Đường tu ví biết hồi lui bước, kẻo để ngày qua hết một ngày. Một trăm lẻ ba. Triều thiên nhất lộ định phong quang, bất nhá trần ai cả quý nhàn. Thiện tánh tu tâm căn hữu thiện, thiên niên gia sự đắc bình an. Một trăm lẻ bốn. Đạo cao thâm, đạo cao thâm, cao bất cao, thâm bất thâm, cao khả xạ, hệ thâm khả điếu, cao thâm vạn sự tại nhân tâm. Một trăm lẻ năm. Tỉnh ngộ xá thân tại phạm môn, quyến tu hậu nhật độ sinh hồn. Vô lao bất phục hồi chân mạng, tỉnh thế kỳ thân đắc chánh tôn. Một trăm lẻ sáu. Thiện tâm minh đạo đắc chân truyền, bảo mạng trì thiên tất đắc viên. Hậu nhật khả tri danh lợi chí, tâm liêu nhất thứ thị đương nhiên. Lời thanh minh. 20 bài thi tứ tuyệt sau quyển Thánh Ngôn bổn thứ nhất bằng Nho Văn không được rõ ràng và khó hiểu. Nếu tái bản thêm tốn giấy mà không bổ ích cho độc giả nên miễn đăng. Trái lại, có mấy bài thánh giáo bằng Pháp Văn dịch ra Việt ngữ nên in vô quyển này để giúp độc giả rộng hiểu thêm. Trưởng ban kiểm duyệt, Hiến pháp Trương Hữu Đức. 20 bài thi tứ tuyệt Hán Văn từ số 107 đến số 126. Ngài Hiến pháp Trung Hữu Đức, trưởng ban kiểm duyệt Kinh sách Đạo, bỏ ra từ bản in năm 1964, nay xin chép bổ sung. Một trăm lẻ bảy. Bình sanh tâm địa náo trung can, nhược thể nan tri thế đạo tàng. Thích hạt công danh tâm mộ hám, hữu nhân hữu đức đắc gian sang. Một trăm lẻ tám. Tứ quân bạch trực nhất tâm ưu, mãn hạng tu hành đạo thị mưu. Cư thế đắc thành nan vị thế, thánh tâm vô đức nạn năng cừu. Một trăm lẻ chín. Đạo căn nhất lượng tẩm xài hồ, chuyên trị nhất thời hạnh khả đô. Khánh nhật đắc kỳ y hữu lộ, Bắc phương đắc ngộ tấn sinh đồ. Một trăm mười. Tiên đàn nhất thế biến lôi âm, tận độ nhân sanh thoát tục phàm.
Thánh giáo phát khai thiên thế mỹ, thâu hồi nhập nhất đạo kỳ tam. Một trăm mười một. Tường quang nhất khí chiếu minh thiên, đạo thử khả tri ý diệu huyền, nhân phẩm bất phân tiên Phật vị, đạo trang thỉnh nhập cửu quyền nhiên. Một trăm mười hai. Bửu kinh đệ chiếu triệu quy hồi, khả tác từ viên bất cử bôi, thiên địa vô công nan nhập hồi, thành công tùy lực kích nhân hồi. Một trăm mười ba. Chí cao tự hữu chí cao sanh, sanh lạc cảnh thiền khí tự sanh, sanh trị nhân bàn tâm tức lự, lự thanh lự trượt tất hương sanh. Một trăm mười bốn. Lưu danh tự thế, thế năng tồn, tồn tính tồn tâm vật tự tôn, tôn bái bổn thần thành quái sự, sự đương nhiên hại bổn kiền khôn. Một trăm mười lăm. Thành tâm tu niệm đắc thiên ân, ân tứ hiền nhân giữ thiện nhân, phân thị phân phi, phi thị thị, thị phi hậu thức giả phân phân. Một trăm mười sáu. Thánh vô trí giả tự nhiên nghinh, thế bất đào tùng thế tất huynh, mặc hám hồng trần khiêm tạo mộng, thức tâm dị trưởng đáo hồ đình. Một trăm mười bảy. Hán chất vô tri thử dược cầu, định tiền tu tỉnh mộng huyền cầu, thành tâm háo đạo thiên tai tán, chánh thị kỳ khoa đắc sở cầu. Một trăm mười tám. Chí đồng đắc kiến diện thần nông, bác ái tương tâm khấn bạch hồng, đắc dược cả đình tiền khấu phục, thiên trung hữu ngã giáng tinh thông. Một trăm mười chín. Huyền vi nhất trí thức càn khôn, tặng nhữ diệt tri độ thử hồn, nghiệt trái khuyến quân tu tuyệt tận, thiên đình hữu lộ dĩ khai môn. Một trăm hai mươi. Bá lạc hữu duyên hưởng thánh tình, khoan hồng tất tỉnh mộng oai linh, thử nhân đắc vấn quân tu thuyết, bán thế vô công hữu đắc sinh. Một trăm hai mươi mốt. Hy sanh hạ xứ đáo chân thần, tại thế hữu nhân tất hữu quân, độc chiếm nhất quyền sanh thế giới, thiên căn vạn kiếp vĩnh tri thoảng. Một trăm hai mươi hai. Thiên thơ dĩ định nhất danh quy, tam giáo quy nguyên chỉ thị kỳ,
Đạo thị tối cao vô thế đoán, hà nhân đảm tánh đáo kinh khi. Một trăm hai mươi ba. Quản trí minh tâm đắc thức thì, hành tàng huyền diệu thế nan tri. Kỳ tâm sở hướng tà hồi chánh, đắc cảnh thiên bang quá giả tri. Một trăm hai mươi bốn. Niên ngoại nhất thời hữu định phân, bất tri thế sự thủy phong vân. Thương tâm hoài cổ lưu linh chí, thiện ác tùy công diệt đọa trần. Một trăm hai mươi lăm. Diệu đạo tùy đường chí hữu linh, thanh trung liên cộng tác liên bình. Thùy tri thế sự tâm thiềm quý, đắc nhữ trung toàn vạn lý minh. Một trăm hai mươi sáu. Nhật tại thiềm đầu, nguyệt tại sông, hà thời liễu đạo tắc tiên phong. Thùy tri công đức thiên tâm khiển, đắc địa nhân do tánh tự phòng. Thánh ngôn hiệp tuyển. Người dẫn truyện: Minh Trung. Thu âm tại công ty trách nhiệm hữu hạn âm nhạc Đại Chúng. Phòng thu âm Fan Studio.